Đây là chồng Thúy hả? Em Hiền á? em Mai. em Thúy. À em trai Thúy cái ấy này gì? Ừ. À chứ không phải là chồng của Thúy nha, nhưng cô Không. về thế là hai chị em xuống đây bán hàng. Uống hớp nước chè Làm này công đâu hay là cũng không được. Đây có biết này uống nước chè lấy tốt rồi. Lấy đâu đây mà. Sáng nay chúng gọi ăn cơm cũng ăn. Thế là bốc quả trứng cút xong rồi uống nước chè tao hết được ruột thế ăn được đâu thì. Này tí năm cá giòn nhỉ. Ăn ngọt vàng thôi. Chè ngã kìa. quá lửa. Cái nhộng tằm mới về có phải rang lại nữa không? Ngã rồi dậy Ăn tất cả mọi thứ ở đây đều ăn được luôn. Ăn nó luôn hả mày? Bao tiền lạng? 15.000. Lạng mình cho tớ 20.000 thôi, mình cứ ăn sắp kéo ăn. Cho tớ 20.000. Vâng. Tí tớ về tớ ăn cơm. Về quê còn được ăn cái món này, ra ngoài kia đéo có. rồi. Về quê mình chỉ cắm cơm ra đây mua đầy. Thế thôi, hay là đủ ăn. Có thịt kho rồi, thực ra là nhìn nó có. Đã đi cay không cô? Không, canh có, canh rồi, cá đó có tớ ninh xương ở nhà rồi. Hai phía chưa đến cơm gì. Có. Thì chưa đến cơm. Chứ mình mới đi nhà hàng thì mình nghỉ lâu vậy. Em nó nghỉ được. Mình nghỉ nhà hàng mất chân ngay. Ừ. Thì giờ đã xin vào đấy làm mà đang làm đâu nó là làm công việc đấy thì nó mương lên mặt nắng không đến đầu. Cái lương thì nó nói chung nó cũng không bằng Bao nhiêu lương bao nhiêu? đi biển đâu, lương em được có 13 triệu thôi. Cái gì cô mày? Cái khoản 13 triệu. Mẹ Ở mày. đây thì to thì mẹ ngoài đấy chứ bình thường. To chứ ở đấy thì mẹ phải đáng bao nhiêu mà để cho chị tí thì không đấy. 3 triệu cô. Tôi nói bà ở đấy bà ăn bữa cơm bữa nhà hàng mất mẹ nó mang 6 triệu. 500 triệu thì 13 triệu thôi. Bây giờ 6 triệu nó phải quên ở đâu mà. Lương cứng thì được 13 triệu, còn lương thưởng nữa khoảng 3 triệu nữa. Mẹ cho bồn đi. Nhưng mà phải đi làm cả 30 ngày, đâu được nghỉ. Mới làm. Chí là hả? Đây là đồ Thì nói ăn. chung là nó nhàn hơn, nhàn hơn. không thích giòn ăn như nào nghe Quần là áo lượt bàn hoàng chứ đâu phải đấy để phải Về hả? ừ. Này nó giòn Em đứng ở em ở rau gia vị mà. Nên là mình chỉ sáng nghỉ nhặt rau rồi xúc rau ra đưa đĩa, khách đến thì xúc rau ra đĩa đưa đi thôi. Đúng thế thôi, thì làm qua rau củ quả thế thôi. Không. Ba sạch. 2 lạng 7. 2 lạng 7 là 15.000 một lạng. 30.000 7 lạng nữa. 7 lạng nữa. Gọi là 10 đi. 30.000 40.000. 40.000 đúng. 40.000. Hôm qua thì mình mong cái thịt để về mình rang thì đã có, hôm nay thì đầy. Qua đi đầu chợ kia xuống đầu chợ này thì đã có thịt. nó thiệt cân tự Cô đâu về đấy? này có được các canh ngao rồi Ngoài chỗ em nhiều việc, ngoài chỗ nhà em Đây không phải canh hả ông? hả? Đây không phải canh hả? Thế ông luộc khoai ngon không? không định à? Già lắm rồi nhỉ? 20 mấy năm thì đéo. Em đi con em đã được 25 năm, 25 tuổi. Bao là lấy vợ. Chưa thành lấy vợ, nó đang phấn đấu mua ô tô xong nó lấy vợ. Tết thì Nó lấy lương nó toàn tiền Đây đồng kia thì mới bắt đầu gọi Phấn đấu nó mua ô tô xong nó mới lấy vợ. giờ nó làm cái Tết đó. thì bán. Nó chỉ làm cơ điện mỏ thôi. hỏi mà nhiều tiền thì có 10 triệu không có 5 triệu. Nhưng mà ví dụ như cái chỗ hòa trả thì nó lấy trực tiếp ở chỗ mỏ. Nhé, bây giờ chẳng cần là bán nào Có hàng nó lấy của con chị đấy. Hả? Bỏ bao nhiêu tiền? Bình thường là ví dụ như đám này ông xin là ông lấy trực tiếp Đây chỗ là mỏ. tiếp vào mổ. À. Còn đâu là ông mặc riêng cái suất của ông hắn thôi chứ còn suất của chị thì kìa bà ra chỗ đâu đây. mà em có thiếu thì em phải lấy con của chị là đắt. Kìa bà kìa. Không. Ừ có công chứ. Không ăn rán à? Mà bán cho tôi là bà phải ra công mà bán cho tôi. Con nhà Minh mình với Minh đấy hả? Đấy, cái thứ ba. Một phần đấu 3 thì đúng là 5.000 đậu rán, 2.000 đậu mộc. đúng rồi. Mua hộ. Bán. Bán chỉ mấy tiền canh.
Nó loa treo nhậu với Wow. Đâu điền vô. Mình nhìn nhập con. Cái tờ về treo ở cửa rồi. Treo đấy treo rồi. Ơi. À, gói luôn. À, chết đói. Cái người khách cứ còi. Không có gì. Ai nghe nó không còn nó lạnh đâu. Buồn hết rồi cô. Đi đây làm. Thấy được. Được. Cái người kia bố không ok nhé. Đưa lên xem. Công đôi việc Công đôi việc. Ôi rồi em đi dậy cắm cơm đã. 10 rưỡi còn gì nữa chị? Thanh khoe. Cơm bao giờ em lại ra? Được. Đâu ra nhá. Đang một cái đưa đi được kìa. Đây cháu cân khoảng. Đi ra. Cháu cân thì nó được. Tha này khóc. Có phải giỏi. Trả tiền rồi chứ. Chồng hả? Bà đánh nhá. Được rồi. Bác kia hư chồng cháu nè. Cháu xin bác kia ngay. Kinh khóc kìa. Đánh nhá. Bà đánh nhá. Kinh. Nếu khóc. Thằng nào đây rồi chưa? Cô ơi. Ba cầm về hồ cháu cái. Trời ơi. Nhà mày vừa ăn cơm vừa ngủ trưa thì đến hỏi chối. Con Phương Anh mẹ đã dặn rồi. Ai mà con đến gọi mẹ ngủ đừng có mà gọi, cứ gọi cứ thử. Chối lúc tưởng để cho bà Thúy canh thôi. Đi thế nhưng nó quên nó cứ về mình nó gọi bà Thúy thì ngủ. Ở tại mai đi anh gọi tao ngủ chưa đừng có gọi. Hôm qua đi Thái Bình bây giờ ôi nôi ăn nó rầm rộ lên rồi. Vâng. Qua bán lại nhà thế bán chở 2 mẹ con thành phố mua quần áo. Ôi giời ít rồi Phượng ơi. Thì bảo là nhanh hết thì chứ ôi giời này có khác gì Thúy. Đấy là nhiều hết rồi. Bán rồi nhanh. Nếu cả các bé Đây. bán rồi nhanh hết. Tí thôi nhé. Cái hàng Tí thôi đấy. cứ tí là hết. Gần 5 cân nên là tí là hết. Bán. Mua canh vậy? Đánh nha, bà đánh nhá. Đánh nhá. Hồi này chị Thoa mất cửa rồi. Đấy, mất cửa. Hồi này bầm sang đây rồi. Thay đổi rồi. Vừa mất cửa. Thay đổi rồi. Nào, quay cười cô Tâm tí nào. Thôi. Quay đi nó vẫn vào đây rồi, từ lâu rồi. Không thì thôi cả đấy. Gái như thế lên 6 kg được gì? Ơi, đây nhìn này. Lại vào rồi. Chết lại vào thôi. Dạ. Cái đó. Lại mất rồi. Lại mất rồi. Lại vào. Đâu đây rồi phải đợi. Gặp về bên đấy rồi. Gặp về nó canh đây. Ơi con.
kéo đi. Có ai xem đâu, mỗi có biết. Có phải là quay lại phát hay là Con chi mình nó cũng lấy người nổi tiếng luôn rồi. Dạ. Như nổi tiếng lắm sợ. Cái gì? Đã bao nhiêu ạ? Là 12.000 vâng. Bao nhiêu biển bao nhiêu xong bán? Áo về. Bánh. Chào. Dạ bắt đầu đi ngồi đến chào đấy. Cái đây. Cô giáo à. Bên này. Không. Có gì cô? Cứ báo đây. Cứ đã. Cứ rồi. Cứ rồi. Vẹt rồi nha. Vẹt này lên đó.